Mến chào tất cả quý anh chị và các bạn. Trong nội dung video hôm nay, kênh Dịch Lý ứng dụng xin chia sẻ cùng quý anh chị và các bạn về vấn đề tiền bạc bị thất thoát chỉ vì cái cửa. Lỗi sai cơ bản trong bố trí trong phong thủy nhà ở mà không phải gia chủ nào khi làm nhà cũng biết. Trước khi đi vào nội dung chính, Dịch Lý ứng dụng xin cảm ơn tất cả quý anh chị và các bạn đã lắng nghe và theo dõi kênh trong suốt thời gian qua. Mong nhận được sự quan tâm và ủng hộ nhiều hơn nữa. Để không làm mất thời gian, xin mời quý anh chị và các bạn theo dõi tiếp nội dung video. Như quý anh chị đã biết, nhà không chỉ là mái ấm, là nơi trú ngụ, che chở cho con người sau những thời gian mệt nhọc vất vả, mà còn là nơi nghỉ dưỡng tự do thoải mái. Ta thường hay nghe nói, dù đi đâu làm gì cũng không bằng quay về ngôi nhà của mình, và thêm nữa là câu có an cư thì mới lập nghiệp, cho thấy con người chúng ta ai cũng cần có một chỗ ở, chỗ trú ngụ ổn định, rồi sau đó mới làm công việc sinh sống. Đi làm thì có tiền thì mang về lo cho cuộc sống gia đình, khấm khá thì sẽ không đúng thì tiền bạc, của cải lại đội nón ra đi. Không biết nguyên nhân tại sao, vậy nên hôm nay tôi chia sẻ cho quý anh chị và các bạn một phần nguyên nhân tại sao tiền bạc lại thất thoát, tài lộc rất kém khi xây, cất nhà. Đó là lỗi đặt cửa không đúng vị trí theo phong thủy. Nhưng thông thường khi xây dựng thiết kế một ngôi nhà, thì các gia chủ quên để ý nhiều đến việc thiết kế cổng cửa, sao cho hợp phong thủy, khoa học và hài hòa với căn nhà của mình. Đó là một trong những lỗi mắc phải rất nghiêm trọng, là một phần dẫn đến thất thoát tiền bạc, của cải trong gia đình. Vì cửa, cổng là nơi để di chuyển ra vào của căn nhà, là nơi đón khí, đón nắng đón gió, giúp cho căn nhà trở nên thông thoáng và mát mẻ. Vì cửa, cổng là yếu tố quyết định của một căn nhà đó, cửa cũng mang ý nghĩa giống như cái miệng của căn nhà. Đầu tiên, vị trí cổng cửa phải được thiết kế sao cho phù hợp với diện tích, kích thước của căn nhà, nghĩa là cửa không quá rộng cũng không quá hẹp, hoặc thấp quá hay cao quá. Hướng mở cửa phải phù hợp với hướng nắng, hướng sáng, hướng gió, để cho luồng không khí được lưu thông, thoáng. Cửa không được bố trí thẳng hàng nhau, gọi là cửa đối diện cửa. Đứng nhìn từ cửa trước mà thông qua cửa sau. Như vậy thì các luồng khí đi vào từ cửa trước và chạy thẳng luôn ra cửa sau, không giữ lại, tụ lại được trong nhà. Chúng ta vẫn thường hay nghe câu, tiền vào cửa trước tiền ra cửa sau, là như vậy. Vì trong quá trình xây dựng làm nhà, thì các gia chủ chưa hiểu rõ về tác dụng của việc đặt cửa, làm sao như thế nào cho phù hợp, hay làm theo quán tính. Và thậm chí ngay cả các nhà thầu xây dựng không chuyên, vẫn bị mắc các lỗi này trong thi công thiết kế xây dựng nhà cửa cho gia chủ. Đặc biệt là cách bố trí các cửa ra vào, chưa hợp lý, không khoa học. Nếu cửa lối đi chật hẹp, thì vận khí vào nhà ít, hoặc bị mất cân bằng, cũng giống như túi tiền của chúng ta, nếu túi bị rách, xuyên thủng, thì chắc chắn sẽ không giữ được tiền. Ngoài ra các cửa ở trong nhà như của phòng ngủ, cửa nhà vệ sinh, cũng góp phần làm ảnh hưởng vận khí cho căn nhà, nếu đặt không phù hợp. Ví dụ như của nhà vệ sinh mà hướng vào phòng ngủ, thì cực kỳ xấu, sẽ bị các uế khí xông vào làm ảnh hưởng tới người ở tâm nhà, thì rất dễ làm cho vận khí xấu ảnh hưởng toàn bộ căn nhà. Cho dù hướng cửa mở đón được vận khí tốt vào, thì cũng thành xấu. Và thêm nữa, cửa mở nhiều không hẳn là tốt, mà cũng không hẳn là xấu, chỉ mở đúng, đủ, phù hợp, thì mới mang lại hiệu quả tối đa cho căn nhà. Mở càng nhiều cửa thì khí trong ngôi nhà càng hao tán, tản mát ra bên ngoài hết, thì tiền bạc, của cải, tài vận cũng không giữ được, đi kèm theo đó, thì là sức khỏe tinh thần, cũng bị phân tán, dẫn tới nhiều khó khăn, bế tắc cho những người sinh sống trong căn nhà đó. Để khắc phục vấn đề này, khi xây dựng thiết kế cần tránh cổng cửa thẳng với đường đi, ngã ba, trục xung, đối diện với cửa trước và sau, trong căn nhà. Bởi sinh khí thì đi theo đường uốn lượn, sát khí thì đi theo đường thẳng. Nếu cửa đối ở hai vị trí gần nhau, sẽ tạo ra dòng khí xung đối không tốt. Hòa khí gia đình. Trong nhà không để cửa của các phòng đối diện với cầu thang, không để cửa đối diện với bếp. Nếu cổng cửa thẳng nhau, thì hóa giải bằng cách đặt một chậu cây cao vừa tầm, hoặc che bằng một bức bình phong khí đi theo đường thẳng. Và tổng quan lại, thì trong phong thủy việc mở cửa không đúng vị trí, thì sẽ bị ảnh hưởng rất nghiêm trọng, và không tránh khỏi họa cho gia chủ và những người sinh sống trong gia đình. Trên đây là một trong những lỗi phong thủy cơ bản trong việc xây dựng thiết kế nhà cửa, mà mọi người vô tình dễ mắc phải, sẽ làm ảnh hưởng tới việc tiền bạc thất thoát, hao tài, trong gia đạo. Ngoài ra còn rất nhiều lỗi khác cũng góp phần làm ảnh hưởng tới tiền bạc tài vận. Sức khỏe, Dịch Lý ứng dụng sẽ chia sẻ ở những phần sau. Cảm ơn quý anh chị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.